Con xin nhớ ơn cha, con xin nhớ ơn mẹ. Cha mẹ sinh con ra cho con thân thể này. Con xin nhớ ơn thầy, chỉ dạy những điều hay, tri thức và nghề nghiệp tiếp sức sống cho con. Con xin nhớ ơn Phật là bậc ngũ phước trí, hay thị rõ đường mê đưa con về bờ giác. Con xin nhớ ơn Pháp là ngọn đuốc sáng soi, dẫn con về nẻo chánh, xa lánh thẳng đường tà. Con xin nhớ ơn Tăng là bậc thầy thanh tịnh, với đức Phật nghiêm minh, bậc mô phạm chúng sinh. Con xin nhớ ơn Trời đã che chở cho con. Con xin nhớ ơn Đất cho con đủ vật sống. Con xin nhớ ơn Người đã cung cấp cho con từ miếng ăn ngon đến áo quần đẹp xinh. Con xin nhớ ơn Tổ quốc, người lãnh đạo nước nhà, bảo vệ đất nước ta hòa bình và an lạc. Từ khi có thân này cha đến ngày khôn lớn, nhớ biết bao công đức công sức của vạn loài thân người với biết bao công nguyện sống làm sao cho thật là cao đẹp, không hổ mẹ kiếp người. Nguyện trao dồi đạo đức, lo mở mang tri thức, thân cận thầy bạn hiền, thương yêu kẻ cô khổ, vâng lời thầy dạy dỗ, hiếu hảo với mẹ cha, trên kính trọng ông bà, dưới là thượng anh em. Xin đem lòng hành kính quy Phật Pháp Tăng, hằng đến chùa Hợp Đạo sống cuộc đời an tao. Vâng lời Phật dạy bảo, không làm các việc ác, xin làm các điều lành, giữ tâm ý tịnh thanh, nguyện thực thành năm giới, không sát sinh hại vật, không cướp giật của người, không lả lơi tà hạnh, luôn nói lời chân chính, không vụng ở ác ngôn, không cờ bạc rượu chè cùng xì ke ma túy, không để bị mê hoặc bể các cuộc ăn chơi điêu đò heo hồi mới, thiêu đốt cả bạc tiền. Nguyện siêng năng học tập sao giúp ích cho đời, mỗi ngày hiêm đẹp tươi, mọi người đều hạnh phúc. Xin cầu chúc tất cả sống hòa hợp bên nhau, hóa giới hết khổ đau, chúng sinh hành Phật đạo, hành kính lễ tâm bảo Đức Bổn Sư Thích Ca, Đức Phật A Di Đà, chúng dám cho lòng con. Nam Mô A Di Đà Phật. Rồi hết rồi đó mọi người.